Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình thì xin giới thiệu, mình là Nghĩa, một freelancer. Như các bạn đã biết, những người làm việc tự do phần lớn thời gian là ở nhà. Vậy nên việc thiết lập cho mình một không gian làm việc hiệu quả và tạo cảm hứng cho công việc, học tập là một điều vô cùng cần thiết. Vì vậy, video hôm nay sẽ là một video trong series Setup Tour với chủ đề Setup phòng làm việc tạo cảm hứng cho công việc và học tập. Công việc chính hiện tại của mình đang là một giảng viên dạy thiết kế đồ họa. Ngoài dạy các khóa học cơ bản online thì mình còn dạy kèm một khóa nâng cao đối với các bạn muốn theo đuổi ngành đồ họa chuyên nghiệp. Nên mình đã để dành hẳn một phòng riêng ở trong nhà để làm việc và dạy học. Đặc thù là dân thiết kế nên mình khá khó tính trong việc lựa chọn các vật dụng nội thất, làm sao để vừa đảm bảo thống nhất được concept cho cả căn phòng, vừa đảm bảo được tiện nghi và quan trọng hơn hết là phải tối ưu phần chi phí. Mình là một người rất đam mê phong cách Scandinavian hay còn gọi là phong cách Bắc Âu, bởi nó mang lại cho mình cảm giác yên bình, giảm thiểu được những áp lực và căng thẳng ở trong công việc. Đặc điểm nổi bật của phong cách nội thất này đó là sự tối giản ở trong thiết kế, mộc mạc trong chất liệu và tiện nghi khi sử dụng. Và để setup phòng làm việc đúng với tinh thần của Scandinavian, mình đã sử dụng các màu chủ đạo là các tông màu trắng sáng như là màu trắng, màu xám sáng, màu be để giúp căn phòng được nhìn rộng rãi hơn. Phần nội thất mình chú trọng tìm kiếm các đồ đạc với chất liệu mộc mạc và gần gũi với thiên nhiên như là gỗ, tre, cói. Đầu tiên là một chiếc rèm cửa từ tăm tre. Đây là một bộ rèm mình vô cùng ưng ý bởi tính thẩm mỹ và tiện dụng. Chiếc rèm này còn giúp mình che toàn bộ phần ánh nắng, tránh chói mắt khi ngồi làm việc vào ban ngày. Và quan trọng là nó vẫn giữ được ánh sáng vừa đủ cho căn phòng. Mình order ở trên Shopee thêm một kệ sách 5 tầng để đựng một số sách báo và tài liệu cá nhân. Mặc dù đây là một chiếc kệ sách lắp ráp nhưng khá chắc chắn và cứng cáp. Chất lượng so với giá thành lại vô cùng hợp lý. Mình sẽ để link tất cả những món đồ mà mình sử dụng ở trong video ở phần mô tả cho bạn nào cần nhé. Về góc làm việc, mình tận dụng 2 chiếc bàn làm việc có sẵn được chuyển từ nhà cũ sang, nối lại thành hình chữ L để có thể tối ưu hóa không gian ngồi. Vừa có một góc làm việc rộng rãi, vừa có một chỗ để học viên ghi chép và thực hành ở trong buổi học. Trong clip setup bàn làm việc lần trước, mình nhận được khá nhiều lời khuyên về việc nên sắm thêm một chiếc màn hình rời để tăng thêm không gian hiển thị, nên mình đã quyết định tìm hiểu và mua một chiếc màn hình này để tối ưu hóa hiển thị và góc nhìn, tránh các bệnh về cột sống. Từ lúc có thêm một chiếc màn hình rời, việc dạy học và sáng tạo nội dung của mình cũng được tối ưu hơn rất nhiều. Thêm một chiếc màn hình sẽ có thêm nhiều dây điện và các cổng kết nối. Vậy nên để giữ cho bàn làm việc được gọn gàng, mình đã gói gọn tất cả đống dây dợ vào một chiếc hộp gỗ để phía sau laptop. Ổ cắm điện thì mình cố định vào một giá đỡ ở phía dưới mặt bàn. Việc sắp xếp một cách gọn gàng hệ thống dây điện sẽ an toàn hơn trong quá trình sử dụng và giúp bạn giảm thiểu được căng thẳng khi nhìn vào một đống dây dợ lằng nhằng. Về ghế ngồi, mình mua được một chiếc ghế xoay lắp ráp với giá thành cũng tương đối ổn, nhưng lúc mỏi có thể ngả lưng để nghỉ ngơi một chút. Phần đầu ghế cũng có một phần gối đầu để giúp bạn thả lỏng phần cổ trong quá trình làm việc. Phần tay ghế ở hai cạnh sau khi sử dụng xong có thể gấp lại để xếp gọn vào bàn, tiết kiệm được khá nhiều diện tích cho căn phòng. Phần thiết bị nhập liệu mình lựa chọn là bộ bàn phím Apple Magic Keyboard 2 và Apple Magic Mouse 2. Mặc dù khi tìm hiểu mình thấy có một số lựa chọn khác cho trải nghiệm tốt hơn với tầm giá, tuy nhiên mình vẫn là một người luôn yêu thích các sản phẩm của Apple. Ngoài việc để đồng bộ hệ sinh thái ra thì các thiết kế của Apple vô cùng tối giản và tinh tế. Phần pin cực kỳ tốt, với tần suất làm việc khá cao nhưng mình phải dùng được hơn 1 tháng thì mình mới phải sạc pin cho thiết bị một lần. Để căn phòng mang thêm xu hướng Scandinavian, mình đã tìm mua một số giá đỡ sách, tập đựng tài liệu và một số vật dụng decor với chất liệu từ mây tre đan. Việc sử dụng các thiết bị từ thiên nhiên ngoài việc bảo vệ môi trường còn làm cho căn phòng của mình thêm cảm giác thư thái. Mình là một người còn cực kỳ thích hương liệu, nên mỗi khi làm việc lâu ở trong phòng, mình thường đốt một chút trầm hương, tạo cảm giác phấn khởi và tỉnh táo hơn rất nhiều khi làm việc. Góc còn lại của phòng, mình đặt một chiếc đàn piano nhỏ trên một tấm thảm từ cói thiên nhiên. Đây là góc giúp mình giải tỏa bớt căng thẳng sau mỗi ngày làm việc. Để có thêm một số đồ đạc mang hơi hướng Scandinavian giúp mình có thêm rất nhiều những cảm hứng khi bước vào phòng. Nhìn chung, việc set up một không gian làm việc thư giãn và thoải mái sẽ giúp cho công việc học tập của bạn hiệu quả hơn rất nhiều. Trên đây là một số gợi ý về setup của mình. Hy vọng bạn có thể tham khảo và có thêm cảm hứng để lên kế hoạch sắp xếp lại góc làm việc của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho mình một like và nhớ subscribe kênh của mình để đón xem những video mới vào thứ 6 hàng tuần nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Như chưa từng có giây phút lìa xa, dấu gương mặt trên vai anh khóc òa. Nhưng con đường anh đi rồi cũng đưa anh về bên em. Như anh được sống giây phút đầu tiên, có em tận đến những giây cuối cùng.
Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho em. Suốt cuộc đời anh không quên chân tình dành hết cho